Dạ, Bình và thuộc quỹ kênh YouTube Huế Việt Nam ngày nay xin trân trọng vui mừng kính chào quý bà con, quý vị và các bạn xa gần. Trời Huế trong những ngày này, bà con quý vị và các bạn biết không, có những lúc trung tâm khí tượng thủy văn ghi nhận nhiệt độ lên tới 41, gần 42 độ. Trời rất nóng, nhiều ngày liên tục rồi. Hôm nay kết hợp với cái ngày nghỉ lễ, bên nghỉ có lẽ biển sẽ là cao điểm bà con đi tìm cái dài nắng, dài nóng. Chào nói răng. Ừ, chưa mới biết luôn à. Sao muộn nữa, tôi xin chữ ký không bạc ký chứ. À dạ có. Dạ thương ha. Chào chú à. Em kêu bằng chú hay là cậu? Dạ chú. À được ha. Em của ba. À. Dạ. Các cái tụ điểm như sông suối biển sẽ đông nghịt người, sẽ thu hút nhiều bà con không những ở Huế mà còn phương xa nữa. Vậy cái cảnh quan tại biển Thuận An như thế nào? Xin bà con quý vị và các bạn cùng đồng hành với Bình. Anh Hóa ơi, Bình đang ghé cái quán của cháu anh đây. Trước khi ra tắm biển ngắm cảnh, ngắm biển, mời anh cùng chị cùng bà con quý vị và các bạn uống nước dừa. Dừa này là dừa xiêm nha. Uống nước dừa rất tốt cho sức khỏe đấy bà con quý vị và các bạn ạ. Quán bán nước mía cả nước dừa luôn. À, chắc có lẽ là nghe nói ba anh Hóa đầu lừa đại ngốc. Chùa thuộc quỷ tu một hơi đã chứ nào. Dạ, đây là đường ra biển Thuận An, cây đường chính đây. Bây giờ gần cổng cho đến ra bờ cát, bãi cát là một dải cát quán nước. Ngồi đây dọ mặt đi. Ồ, được chưa đã. Uống vô thấy mặt trong người liền à. Gió hiu hiu. Trên phố thì rất là nóng. Về đây cái nghe mặt liền à. Ngon không bà con này. Từ ôi giời. Ngon nhất đá rồi. Trong kia bà con gửi xe càng lúc càng đông. Nhà hàng quán xá cũng đã rất là đông. Nhiều nhóm, nhiều cơ quan đoàn thể đến với biển vui chơi. Chào biển. Chúng ta bên này khá là gió. Okay.
Đây là khu vực bãi tắm cũ trước đây. Bên trong kia là các quán trước đây chúng ta thường hay đi biển khi chưa có đường mới về đây để thưởng thức ăn nhậu. Thank you.
Trên khu vực này mình thấy sóng có vẻ ít hơn. Tầm đó gần phía Tân An, Phú Thuận các bạn con. Nhìn phóng tầm mắt ra xa, người tắm biển phân bố cũng còn rất là dài luôn.